Hương Thơ và chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Neurological Orange Coast, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian trong vai trò nhân viên giao tế, marketing. Và thưa quý vị, nếu mọi thắc mắc xin quý vị gọi cho Hương Thơ số 714-378-7969. Và hàng tuần Hương Thơ thường mời các bác sĩ cộng tác với bệnh viện để lên đây nói chuyện với nhiều đề tài khác nhau. Và hôm nay Hương Thơ rất hân hạnh được đón chào bác sĩ Francine là chuyên khoa về thần kinh. Welcome to the show, Dr. Xing. Thank you so much for having me, Tanya. So, beginning, I will have some introduction about you for our viewers to know more about Dr. Francine. Thưa quý vị, Dr. Francine chuyên khoa về thần kinh. Ông tốt nghiệp Đại học Y khoa Missouri, Kansas City và sau khi hoàn thành khóa đào tạo nội trú thần kinh tại St. Louis University Hospital, bác sĩ Sinh đã về cộng tác với trường Neuroscience Institute, một trung tâm nghiên cứu bệnh Parkinsons và rối loạn cử động, nằm ngay trong khuôn viên của Trung tâm Y tế Neurological Orange Coast. Và bác sĩ Sinh đã được Doris Duke Clinical Research Fellowship trao chứng chỉ về nghiên cứu lâm sàng và thống kê sinh học. Bác sĩ Sinh chuyên chữa trị và chăm sóc bệnh nhân bị các chứng bệnh liên quan đến thần kinh, bao gồm cả bệnh nhân mắc bệnh Parkinson, và bác sĩ nói thông thạo tiếng quan thoại. Và thưa quý vị, hầu hết mọi người sẽ trải qua chứng run tay vào một lúc nào đó, như là khi chúng ta uống nhiều chất caffeine, bệnh cường giáp, tác dụng phụ của thuốc men, hay khi mà quý vị lạm dụng bia rượu. Nhưng có một loại run vì rối loạn hệ thần kinh khiến cho người ta bị run lắc không tự nguyện, và thường thấy ở tay khi làm công việc hàng ngày như cầm ly nước, cầm bút vân vân. Hôm nay bác sĩ Sinh sẽ nói về đề tài chứng run vô căn mà tiếng Anh gọi là Essential Tremor, đã ảnh hưởng đến gần 10 triệu người Mỹ của chúng ta. I just have a few words to introduce our topic today, essential tremor. So please explain to our viewer what is essential tremor, doctor? Certainly. So essential tremors are fine shaking movements of the extremities. They can certainly worsen with age as we get older. There isn't necessarily an underlying cause for these, but there certainly may be a genetic component to these. And they aren't necessarily life-threatening per se, but they do decrease our quality of life. Vâng. Thưa quý vị, Hương Thơ vừa hỏi bác sĩ Sinh là chứng run vô căn là gì. Khi mà chúng ta nói chữ vô căn là không có căn cứ, tại nó run không có lý do nào cả. Chứng run tay vô căn theo bác sĩ Sinh nói là các cử động rung lắc của cái tứ chi của chúng ta, và nó sẽ nặng hơn theo tuổi tác, càng lớn thì nó càng nặng hơn. Có thể có một thành phần di truyền, vì có người nào mà có họ hàng gần mà có chứng run tay, có nguy cơ mắc chứng run vô căn thì cao hơn. Thì bản thân cái sự run tay như bác sĩ Sinh nói là không đe dọa đến tính mạng của chúng ta, nhưng có thể làm giảm đi chất lượng cuộc sống. So my next question is, what are the symptoms of the essential tremor, doctor? Some symptoms of essential tremor include fast, fine movements of the hands and extremities. They may worsen with action or with posturing. Certainly these can decrease our quality of life. They may affect daily activities such as brushing our teeth, using utensils. It may even make our handwriting more illegible. Vâng, câu hỏi kế tiếp của Hương Thơ với bác sĩ Francine là triệu chứng của chứng run vô căn là gì? Thì bác sĩ Sinh trả lời, các triệu chứng của run vô căn biểu hiện bằng các chuyển động nhanh, rung lắc của tứ chi. Những triệu chứng này có thể trở nên tệ hơn khi chúng ta hoạt động hoặc kéo dài một tư thế. Run tay cũng có thể cản trở những hoạt động hàng ngày như là đánh răng, mặc quần áo và ảnh hưởng đến việc làm, như là mình cầm bút để viết đó, thưa quý vị, nó cũng làm cho mình run quá, mình viết chữ nó không có thẳng hàng. This is a question that I always thinking about how can you tell the differences between the essential tremor and the Parkinson's disease, doctor? That's a great question. Differentiating between these two is pretty important. In the essential tremor, these are fast, fine movements of the extremities. They can lead to us having problems doing very fine motor activities. Whereas in a Parkinsonian tremor, these are more tremors that are very slow. They occur at rest. And the tremor may disappear with more movements.
In Parkinson's disease, the tremor by itself is not its only symptom. Parkinson's is considered a syndromic disease. The Parkinsonian tremor may be accompanied by other symptoms that manifest along with it. Being able to differentiate, and these are not necessarily the only two causes of tremor. There may be other causes of tremor out there that are also possible. Consulting with an experienced neurologist to help you figure out these symptoms is crucially important. Thank you so much. Câu hỏi của Hương Thơ với bác sĩ Francine là làm thế nào để chúng ta phân biệt được cái sự khác biệt giữa chứng run vô căn là essential tremor với lại run tay do bệnh Parkinson. Thì bác sĩ nói đây là câu hỏi rất là hay. Không phải tất cả các tình trạng run tay đều giống nhau. Run vô căn essential tremor đối với hầu hết là những cơn run nhanh, nhẹ và trở nên tệ hơn khi mà chúng ta hoạt động hoặc kéo dài một tư thế. Còn trong khi đó bệnh Parkinson là một trong các bệnh về thần kinh. Khi mà các nhóm tế bào trong não chúng ta bị thoái hóa và không kiểm soát được các hoạt động của cơ bắp đó, khiến cho cơ thể đi lại khó khăn, rồi chân tay run rồi cứng, cử động chậm chạp và không kiểm soát được và chỉ xảy ra khi nghỉ ngơi. Đó là cái điểm khác biệt và là một trong hàng loạt triệu chứng khác của bệnh Parkinson. Và bác sĩ Sinh cũng nói là phân biệt giữa hai loại run tay rất là quan trọng vì cái sự tiến triển của bệnh và cách để chúng ta xử trí của hai loại này cũng khác nhau rất là đáng kể. Ngoài ra mà run có thể do các bệnh lý khác ngoài run vô căn và bệnh Parkinson. Bác sĩ khuyên là chúng ta nên tham khảo ý kiến với bác sĩ thần kinh là Neurologist có kinh nghiệm. Thì đó là một cái chìa khóa để giúp cho quý vị tìm ra căn nguyên và cách chữa trị hữu hiệu hơn. So who is affected by essential tremor, doctor? Certainly patients in their early adulthood or in the elderly may be affected by essential tremors. We do expect as patients age that essential tremors become more prevalent. In addition, these tremors may occur more in men than in women. At what age that usually they start in the early adulthood? At what age? In early adulthood, we can see more tremors in About people what age? In their 20s and 30s. Oh, that's young. Huh? And as people age, once they get older into their 50s, 60s, 70s, we do expect the tremors to get more prevalent. And male is more than female. More men than women. Especially when I see a pretty woman. They should be more. Okay. Tôi có hỏi bác sĩ Francine là ai bị ảnh hưởng bởi chứng run vô căn. Thì bác sĩ trả lời là cái chứng run vô căn thường xảy ra cho những người đã trưởng thành. Ở cái tuổi này tôi nói là cái tuổi trẻ nhất là khoảng 20 mấy tuổi đã có thể bị rồi, hoặc ở người cao tuổi. Tỷ lệ mắc bệnh ở nam giới là nhiều hơn nữ giới một chút. Thì cái điều này là nãy tôi có đùa là chắc tại mấy ông là thấy mấy bà đẹp xinh đẹp thì run rẩy, đừng giống như bài hát đừng hỏi vì sao tay anh run đó quý vị. So my next question is, does essential tremor get worse over time, doctor? The disease progression can happen over time. Some patients may stay stable for years, or the disease progression may be very slow. Certainly both of these can be possibilities, but we do expect as people get older that they will get more tremor over time. Okay. Câu hỏi Hương Thơ với bác sĩ Francine là chứng run tay vô căn có trở nên tệ hơn theo thời gian hay không? Thì bác sĩ trả lời là tiến triển bệnh của run vô căn khác nhau, có một số có thể ổn định trong nhiều năm, một số có thể tiến triển nhanh chóng. Và hiện tại không có yếu tố nguy cơ nào để chúng ta biết đến sự tiến triển như thế nào. Thì bệnh tình nên được giám sát cẩn thận. Khi tuổi cao hơn thì bác sĩ nghĩ rằng cái chứng run tay vô căn này sẽ trở nên tệ hơn theo thời gian. Cái số điện thoại là 714 378 7969. Quý vị mà có thắc mắc gì về các bác sĩ nói chuyện với Hương Thơ, xin gọi điện thoại cho Hương Thơ, hay là những cái chương trình, những cái phương pháp chữa trị ở bệnh viện và tất cả mọi thắc mắc khác xin gọi cho Hương Thơ. Hương Thơ sẽ trả lời quý vị trong thời gian nhanh nhất. Và quý vị đang nghe Hương Thơ nói chuyện với bác sĩ Francine là chuyên khoa thần kinh, bác sĩ tốt nghiệp tại Đại học Y khoa Missouri
Missouri, Kansas City, và sau khi hoàn thành khóa đào tạo nội trú thần kinh tại St. Louis University Hospital, bác sĩ Xing đã về cộng tác với trường Neuroscience Institute, một trung tâm nghiên cứu căn bệnh Parkinsons và rối loạn cử động nằm ngay trên khuôn viên của bệnh viện Memorial Orange Coast. Và hôm nay chúng tôi đang nói chuyện về đề tài Essential Tremor, tức là cái run tay vô căn, tiếng Việt mình dịch là như vậy. Tại vì người ta chưa biết cái nguyên nhân nào gây ra cái bệnh này. Và câu hỏi kế tiếp Hương Thơ xin hỏi bác sĩ là my next question is about this essential tremor. How is essential tremor diagnosis, doctor? Essential tremor is mainly diagnosed through a history as well as a physical exam and consultation with your doctor. There are no formal imaging or blood tests that are done in order to make this diagnosis. Essential tremor is mainly a clinical diagnosis. Vâng, Hương Thơm mới hỏi bác sĩ Francine là cái bệnh rung vô căn này được chẩn đoán như thế nào. Thì bác sĩ nói là chẩn đoán chủ yếu dựa trên tiểu sử bệnh lý và khám nghiệm với sự tư vấn của bác sĩ, và không có hình ảnh chính thức hoặc xét nghiệm máu có thể được thực hiện. Cái rung cơ bản, rung vô căn này vẫn là một cái chẩn đoán lâm sàng mà thôi, thưa quý vị. So what is the medication are typically prescribed for the treatment of this essential tremor? For essential tremors, there isn't necessarily a medication that can cure the underlying tremor. We use a variety of medications to help control the symptoms. There are also some non-pharmacologic treatments out there, including assist devices, things to help reduce the tremor. These are all things that we use to help patients with essential tremor. Thank you. Theo mới hỏi bác sĩ Xing là những cái loại thuốc nào mà được bác sĩ kê toa để điều trị cái chứng run vô căn này. Thì bác sĩ Xing trả lời là không có loại thuốc cụ thể nào có thể chữa khỏi cái bệnh run vô căn, nhưng mà các bác sĩ đã sử dụng nhiều loại thuốc khác nhau để giúp kiểm soát các triệu chứng. Tuy nhiên những loại thuốc này không khắc phục được vấn đề căn bản. Thay vào đó, thuốc chỉ có thể làm giảm các triệu chứng mà thôi. Và các bác sĩ cũng sử dụng các phương pháp điều trị hợp lý, không dùng thuốc, bao gồm các thiết bị hỗ trợ và công cụ trị liệu để giúp cho bệnh nhân kiểm soát tốt hơn các triệu chứng run tay của họ. Những lựa chọn này có thể đặc biệt thích hợp với những bệnh nhân cao tuổi, những người đã dùng nhiều loại thuốc cho các bệnh lý khác nhau. Thì cách đó rất là tốt, tại vì các bác cao tuổi thì đã uống quá nhiều thuốc rồi uống thêm thuốc này có thể nó bị side effect. So it's best for the senior that having taken a lot of medication. So especially in elderly patients, we want to be mindful of the amount of medications that they're on. Certainly adding additional medications may cause more side effects. We would want to, there are non-pharmacologic treatments for essential tremor that we would allow us to minimize the amount of medications that are to be used, and this is particularly attractive in the elderly population. Vâng, thì Hương Thơ có nói là các bác lớn tuổi thì phải uống nhiều thuốc cho những cái bệnh tình trạng bệnh lý khác, thì các bác sĩ như bác sĩ Xing đây sẽ cố gắng giảm thiểu tối đa những cái thuốc mà phải uống để cho nó có nhiều side effect, nhiều phản ứng phụ thì cũng không tốt cho sức khỏe của các bác cao niên. So my next question is are there ways to treat essential tremor without medications? Are there surgical options for essential tremor? There are other options aside from the medications. Certainly, in this day and age, we tend not to do more invasive procedures for essential tremor. Some of the options that we have available now include MR-guided focused ultrasound, which is a procedure that helps us help patients with essential tremors. Vâng, thưa quý vị, Hương Thơ có hỏi bác sĩ có những cách nào để điều trị chứng run vô căn mà không cần dùng thuốc, hay là có những phương cách chữa trị bằng phẫu thuật hay không? Thì bác sĩ nói có các lựa chọn điều trị có thể giúp bệnh nhân không phải dùng thuốc, nhất là bệnh nhân cao tuổi đang phải uống quá nhiều thuốc men cho những bệnh lý khác. Hồi nãy Hương Thơ có nói rồi. Mà nếu run quá nặng đó thưa quý vị, thì tùy chọn phẫu thuật cũng như tùy chọn cái ghép thiết bị cũng có sẵn. Và ngày nay bác sĩ nói là các bác sĩ rất là hiếm khi thực hiện phẫu thuật xâm lấn cho chứng run tay. So as you know that we do Memorial Orange Coast is the only one hospital in Orange County does this procedure, right? The MS focused ultrasound.
That's true. We have the only MR-focused ultrasound center here in Orange County. It's a service that we are able to provide for our patients, and certainly we also receive patients from other referrals here to help us evaluate for this procedure. So if they want to go to be treated for that program procedure, so they have to go to they have to be evaluated by neurologist as yourself, right? Getting a neurological evaluation prior to undergoing any procedure is crucially important. We would want to confirm that the diagnosis is essential tremor. Certainly there may be other forms of tremor that are out there. We would want to make sure that you have the correct diagnosis and the correct treatment options to help you with your symptoms. Vâng, thì nếu mà quý vị muốn tới chữa trị cái bệnh run tay bằng cái phương pháp cái phẫu thuật mà gọi là MS Focus Ultrasound đó, thì quý vị cần phải được giới thiệu đến bác sĩ Neurologist như bác sĩ Francine này để được thẩm định coi cái chứng run căn, cái nguyên nhân cái run của quý vị đến từ đâu, thì có thể giới thiệu đến chương trình này. And now I would like to show a little YouTube link for the patient testimonial that haven't got treated by this procedure. I would like to introduce this YouTube link. Và sau đây Hương Thơ xin mời quý vị theo dõi lời chia sẻ của ông Bob Robert Mattis, người đã bị chứng run vô căn khi còn trẻ, và khi càng lớn thì bệnh trở nên tệ hơn. Ông cảm thấy chán nản khi bị giới hạn những sinh hoạt bình thường hàng ngày, như việc cầm ly nước uống, cầm bút viết, mặc quần áo. Ông Richard đã đến bệnh viện Memorial Care Orange Coast và đã được bác sĩ David Bider, chuyên khoa giải phẫu thần kinh chữa trị bằng kỹ thuật MR Guided Focus Ultrasound. Hương Thơ xin tạm dịch là siêu âm hội tụ dưới hướng dẫn của MR. Đây là phương pháp điều trị không tạo ra vết rạch trên da, dành cho những người mắc chứng run vô căn không đáp ứng với các loại thuốc khác. Phương pháp điều trị này dựa trên công nghệ siêu âm hội tụ dưới hướng dẫn của làn sóng siêu âm với cường độ tập trung cao để điều trị sâu bên trong não bộ dưới sự hướng dẫn của hình ảnh MR để tiêu diệt các mô não gây ra tình trạng run tay cho bệnh nhân. I know this procedure had been approved by FDA in 2016, and the good thing is no device, no implant, less contamination because it's less invasive, right, doctor? It's considered a less invasive procedure. We no longer have to do brain surgery. There are no devices that have to be implanted. This spares the patient the discomfort, and it also spares the patient the long recovery period. It's certainly a newest treatment option that's available, and this is something that we offer here at Orange Coast Memorial. Vâng, cũng như lời bác sĩ Francine nói, đây là một cái phương pháp mới nhất đang được thực hiện tại bệnh viện Orange Coast Memorial, là một trong bệnh viện duy nhất tại quận Cam này thôi quý vị. Là bác sĩ nói là không có mổ xẻ, không có phải mổ não, mà không phải cấy ghép thiết bị trong người, nên không có nguy cơ cao bị nhiễm trùng, và they can see the result right away, right? And I read the information. It should take about 2 to 4 hours. The procedure itself is very quick. Afterwards, we see results after the procedure very quickly. Yes, đây là một tin rất là vui cho các bệnh nhân mắc chứng bệnh run tay, và những người mà bị chữa trị thuốc men không có hiệu quả đó, như bác sĩ xin nói, chỉ cần rất là nhanh, khoảng đến 2 đến 3 tiếng, và bệnh nhân không phải nhập viện. It's an outpatient procedure, so the patient can leave, can go home after the procedure done. In most cases, it's done in an outpatient setting. The patients come in for their procedure, and they go home afterwards. In the vast majority of cases, there is no hospital stay that is needed. Vâng, một lần nữa đây là tin vui cho những người bệnh nhân mắc bệnh run tay. Xin quý vị muốn biết thêm chi tiết hoặc để tìm hiểu coi mình có thể phù hợp với phương pháp chữa trị này hay không, xin liên lạc với Hương Thơ ở số 714 378 7969 hay Thu Nga 714 378 7403. We ran out of time right now. Thank you so much, Dr. Francine, and we wish that we can talk to you again in your field, your specialty, your expertise about neurology. Hope to see you soon. Thank you so much for having me again, Tanya.
Vâng. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình và câu chuyện y khoa với phần nói chuyện của bác sĩ Francine, một bác sĩ trẻ tuổi nhưng kinh nghiệm và rất là tận tâm, đang cộng tác với bác sĩ Daniel Dũng Chương của trường Neuroscience Institute nằm ngay trên khuôn viên của bệnh viện Orange Coast. Xin quý vị liên lạc ở số điện thoại trên màn ảnh nếu quý vị muốn làm hẹn với bác sĩ Francine hay và các bác sĩ của bác sĩ Daniel Dũng Chương. Hương rất cảm ơn quý vị và xin hẹn quý vị vào chương trình kỳ tới. Xin kính chào.